Hello, chào cả nhà. Sau khi đã làm xong phần đầu thì hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục hoàn thiện sản phẩm. Anh em nào mà chưa xem phần 1 thì nhớ click vào đường link phía trên. Để làm một tiểu cảnh nhà máy thì mình dùng phần lớn là que nhựa làm mô hình. Tiếp theo là Formex. Hai thứ này mọi người có thể mua trên mạng rất là dễ dàng và không thể thiếu những vật dụng đơn giản dễ tìm trong nhà như là tăm bông, nắp nhựa, ống hút, vân vân. Lát nữa đến đoạn nào thì chúng ta sẽ cùng xem kỹ hơn cách làm nhé. Đầu tiên là tham khảo hình ảnh trên mạng, sau đó mới bắt tay vào thực hiện. Cả nhà có thể tham khảo hình ảnh trên Google hoặc một trang mình rất là thích, đó là Pinterest. Tất nhiên là tìm bằng tiếng Anh sẽ dễ dàng hơn. Nếu các bạn không có vốn từ vựng thì có lẽ sẽ hơi khó, nhưng mà chúng ta có Google Dịch mà. Nhân tiện nói về tiếng Anh thì mình cũng muốn chia sẻ một vài điều. Tất nhiên đây không phải là một video về tiếng Anh, nhưng coi như mình trò chuyện cùng với nhau một chút. Cách mình đã áp dụng để nâng cao vốn ngoại ngữ đó là biến xung quanh và thói quen của mình thành tiếng Anh. Mình thấy đây là một cách học rất là hiệu quả. Nếu thích nghe nhạc, hãy nghe thêm nhạc nước ngoài. Thích xem phim thì nhớ lẩm bẩm học theo những câu người ta hay dùng. Nếu thích chơi game, hãy cứ chơi game, miễn sao đừng có tốn quá nhiều thời gian và quan trọng là mình học được điều gì từ đó. Thú thực thì mình là một đứa không hợp học lý thuyết hay là trong sách vở cho lắm. Mình cần những thứ trực quan hơn. Còn nhớ năm cấp 2 thì mình từng là một đứa học ngu tiếng Anh cực kỳ luôn. Kiểm tra thì toàn phải chép bài của đứa bạn, hay còn bị chép phạt vì không thuộc từ mới. Nhưng đến cuối năm lớp 10 thì mình mới nhận ra là không phải do mình kém, mà do cách học của mình chưa đúng. Học trên lớp là bị bắt ép, nhưng nếu học từ sở thích hay môi trường sống của mình thì ngôn ngữ sẽ tự nhiên mà ngấm vào đầu. Nói như vậy thì không phải là phủ nhận hoàn toàn thời gian học cùng với thầy cô nha, mà mình đang nói về cách học của mỗi người. Với cách này thì mình đã học được cả tiếng Anh, tiếng Nhật, một chút tiếng Trung và sắp tới là tiếng Hàn. Tiếng Anh thì nó không khó như là bạn nghĩ, vậy nên là hãy chọn lấy một cách học phù hợp với mình. Và nếu bạn cũng như mình thì hãy thử xem sao. Rồi, mày nói thì mình cũng đã làm xong phần cần cậu. Đến đoạn này thì chúng ta sẽ cùng nhau làm cầu thang. Kích thước thì như thế này. Dùng những miếng gỗ tròn để làm cột. Ai không có loại gỗ như mình thì có thể tận dụng vỏ bút hay đơn giản là những chiếc đũa tre. Cắt thêm những phần tam giác nhỏ và gắn vào. Rồi tiếp theo là dùng keo nến để cố định. Để làm cầu thang đi lên, đánh dấu những đoạn bằng nhau. Tiếp theo dùng keo 502 để cố định. Vì keo khá là độc nên cả nhà tránh đừng hít nhiều. Và tốt hơn hết là đeo khẩu trang khi sử dụng. Dùng những miếng nhựa cắt ra từ hộp thức ăn để làm bậc thang. Để có bề mặt bám dính tốt hơn thì anh em nên dùng giấy giáp chà qua bề mặt. Và thế là chúng ta đã có một chiếc cầu thang. Mình đã làm sẵn phần dưới. Tiếp tục dùng keo 52 gắn lại. Công đoạn làm lan can thì mình không quay vì điều ấy, nhưng cách làm cực kỳ đơn giản. Lan can làm bằng tăm bông, dùng lửa hơi cho nhựa mềm ra và cuốn hai đầu là xong. Vậy là đã xong phần cầu thang. Tiếp đến là một nơi để xếp tổng làm việc. Đoạn này thì dùng sức sáng tạo thôi, chứ mình cũng không tham khảo ở đâu cả. Làm tầng 1 cao hơn một chút. Mình nghĩ một bên sẽ có máy móc, dây dợ và bên kia sẽ có cả bàn làm việc.
Phần góc của nhà máy sẽ là một máy phát điện, dùng những thứ đơn giản mà mình tích trữ bấy lâu nay. Đây là nắp hộp sữa. Còn cái này là từ set dụng cụ bỏ đi, kết hợp với nhau một chút. Giống như cách làm lan can, dùng lửa hơi cho nhựa mềm ra và ta có thể uốn nó một cách dễ dàng. Thêm phần ống khói, rồi gắn lại vào nhau. Và thêm một chút chi tiết nữa. Ok, check nào. Còn lại phần giữa thôi. Anh em muốn biết cách mình đã làm phần đế như thế nào thì hãy tua lại vài phút. Đây là phần dây sẽ nối với đầu. Mình làm từ một đống dây điện. Mình có 2 chiếc cột đèn và anh em biết đấy, chúng ta không cần cột đèn mà chúng ta cần 2 cái trụ hai bên. Nên là sau đó gắn vào 2 đoạn vó bút. Thêm một số chi tiết. Rồi gắn vào, vậy là đã hoàn thành. Sau khi đã làm xong các chi tiết thì đến công đoạn lên màu. Trước hết là sơn một lớp sơn lót bằng loại sơn mà mình đã dùng phần trước. Tiếp theo chỉ cần dùng màu tô lên thôi. Hay chỉ ít là mình đã nghĩ như thế. Vì nhựa có bề mặt khá là bóng và nó từ chối bám sơn cọ. Lựa chọn kinh tế và đơn giản nhất là sơn xịt ATM. Phần nào muốn sơn thì để lộ ra như thế này. Đây là phần bám màu duy nhất, chắc có lẽ vì màu nâu là màu tối. Sau khi phủ một lớp màu nâu thì mình sẽ thêm một chút chi tiết. Để làm chiếc máy trông cũ kỹ hơn, mình sẽ dùng hỗn hợp màu đen và nước, rồi sau đó dùng khăn giấy lau đi. Và thêm một chút nhăn nhá bằng cách dùng đầu bút khô cùng màu bạc hoặc màu trắng. Màu nâu đỏ để tạo những vết rỉ sét. Tất cả mình đều dùng màu acrylic và thế là xong. Để làm vạch cảnh báo thì chỉ cần tô màu đen lên giấy vàng, sau đó cắt với độ rộng 5mm. Thêm cả phần này nữa. Phần đế mình cũng đã sơn một lớp màu xám. Bóc bỏ đi những lớp băng dính. Và những phút tiếp theo xin mời cả nhà tận hưởng phần cuối video, chỉ có nhạc và video nhé.